chia sẻ cho cô chú anh chị cũng như là tất cả quý nhà đầu tư một cái căn nhà ở mặt tiền kinh doanh, đường nhựa chính, khu dân cư Phú Hồng Đạt, Phú Hồng Khang, tại khu Bình Chuẩn 36, mặt tiền đường Bình Chuẩn 36 nhé, mặt tiền kinh doanh buôn bán. Với cái mức giá là 5,2 tỷ cho một cái căn nhà là một trệt 2 tầng lầu, full nội thất, sổ hồng riêng hoàn công, với thiết kế là 4 phòng ngủ, một sân thượng, phòng khách, bếp ăn. Nhà chúng ta tọa lạc tại đường Bình Chuẩn 36, phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An cũ, tỉnh Bình Dương. Nay là phường An Phú, thành phố Hồ Chí Minh.